xin chào tất cả các bạn đã đến với Moonlight. Hôm nay Moonlight sẽ giới thiệu về kênh của mình. Các bạn cùng lắng nghe nhé. Về Moonlight chúng ta sẽ có phần chia sẻ kiến thức và tất nhiên sẽ có một phần giải trí để chúng ta sẽ không bị căng thẳng khi học nhé. Về phần kiến thức, chúng ta sẽ bao gồm các phần nhỏ như sau, gồm có khoa học công nghệ, sẽ được biết về các phần mềm nhiều hơn. Cũng có thể là các bài học cuộc sống rất hay và ý nghĩa để lại cho chúng ta những cảm nghĩ sâu sắc. Và học tiếng Anh chỉ là một chủ đề mà mọi người rất quan tâm đúng không nào? Cũng như một số mẹo hay trong cuộc sống mà chúng ta cần phải biết để giới xung quanh chúng ta có gì người ta không nào. Và có rất nhiều điều khác để chúng ta học nữa tại Moonlight. Về giải trí của Moonlight thì những video video sẽ không thể hiểu trong phần giải trí đúng không nào các bạn? Và đôi lúc là những kiến thức nhỏ nhỏ mà Moonlight đã tích góp được. Tại Moonlight thì nếu muốn các bạn muốn có kiến thức thì hãy xem ở trên kênh chính của Moonlight. Còn về phần YouTube, Short YouTube thì các bạn có thể tìm những phần giải trí mà mình yêu thích. Được rồi, vậy là Moonlight đã giới thiệu quá về kênh của Moonlight. Và bây giờ xin chào tất cả các bạn nhé. Đừng quên nhấn đăng ký để ủng hộ Moonlight nhé.